pháp cầu nguyện trong đạo Cao Đài. Lời Đức Hộ Pháp. Qua chỉ cho mấy em một bí pháp là khi nào các em quá thống khổ, quá đau đớn tâm hồn, mấy em đừng vội sầu thảm. Các em quỳ xuống giữa không trung, các em cầu nguyện với bà mẹ Thiên Liêng một lời cầu nguyện, bần đạo quả quyết rằng, bà chẳng hề khi nào từ chối cùng mấy em. Qua thử nghiệm rồi. Thuyết đạo của Đức Hộ Pháp. Ngày rằm tháng 8 năm Nhâm Thìn, tức 1952 tại Cửu Long Đài. Phần 1, tiểu dẫn. Sự cầu nguyện cần cho một giáo đồ như hơi thở cần cho sự sống. Một giáo đồ ngoan đạo thì luôn luôn có trong lòng một sự thành tín, nơi thân thể sự tuân hành, ngoài miệng sự tụng niệm nguyện cầu. Cầu nguyện là thiết lập một đường vận hà, Kana, kênh, thông suốt để chuyển tải thần lực từ thượng giới xuống trần gian hầu tưới mát cho những vùng đất tâm linh đang bị khô cằn. Cầu nguyện không đợi vào nơi đền điện cao sang, không cần phải có đầy tru trầm nhang hương khói. Cầu nguyện có thể thực hiện bất kể nơi nào, từ chốn núi rừng hoang vắng, hay nơi phồn hoa đô hội, ngay trong lúc hạnh phúc tràn đầy, hay đau thương bất tận. Cầu nguyện nếu thực hiện với một tâm linh trong sạch, định tĩnh, từ hua, thì chỉ cần một nén hương lòng băng tuyết, vắng bặt tà tâm tư niệm, thì chúng ta sẽ hòa nhập vào dòng thần lực vô biên của Thượng Đế tuôn chảy qua hồn phách của mình, mà còn tỏa ra một sức sống tâm linh bàn bạc nhiệm màu, thức tỉnh chân thần sanh chúng, rộng hay hẹp, mạnh hay yếu tùy theo nguyện lực và công đức của mình. Thượng Đế đang giang tay đón nhận chúng ta, như một người cha nhân từ, luôn giang tay ôm ấp đứa con thân yêu đang lưu lạc trở về. Nên khi cầu nguyện là chúng ta đến với Đại Từ Phụ để thổ lộ tâm tình, nói với Ngài về tất cả những băn khoăn, ray rứt, những khổ đau, những tội lỗi, hay nói với Ngài những nhu cầu cần thiết của tâm linh, để được Ngài ban ơn, an ủi, tha thứ, hầu vợi đi những ân hận khổ đau đang dày vò chúng ta. Cầu nguyện là ta đem gánh nặng của chúng ta đến trước mặt Thượng Đế, cầu xin Ngài giang tay cứu vớt, hầu giúp mình có thể tiếp tục gánh vác nó, để đạt đến hoàn thành đúng theo thiên ý. Vì thế khi chúng ta cầu nguyện rồi, tức là ta đã trao gánh nặng cho Ngài, và chúng ta cứ tiếp tục thực hiện điều mình mong muốn một cách tin tưởng, và đừng băn khoăn lo lắng, thì ta sẽ thấy nhẹ nhàng, rồi chúng ta sẽ thấy lời cầu nguyện được đáp ứng đúng như lời của Pascal đã nói. Muốn là được. Bởi vậy nên khi chúng ta cô đơn, thống khổ hãy cầu nguyện, khi gặp khó khăn tai họa, khi phân vân khó xử, hoặc khi chúng ta sắp bị, hoặc đang bị sự cám dưu hãy cầu nguyện. Cầu nguyện là một bí pháp huyền vi, chúng ta hãy thực hành rồi sẽ thấy kết quả nhiệm màu, vì Đức Chí Tôn đã hứa rằng, muốn đến với Thầy, thì phải cầu nguyện, Thầy không bao giờ không cảm ứng với những lời cầu nguyện chân thành, trích trong Thánh Ngôn Hiệp Tuyển, quyển nhất, trang 125. Nên Đức Hộ Pháp đã nói rằng, chúng ta hãy cầu nguyện để trọn tâm đức chắc chắn với Chí Tôn, thì Chí Tôn chẳng hề khi nào hẹp lượng. Thuyết đạo tại đền Thánh đêm 24 tháng 12 năm Đinh Hợi, tức năm 1948. Phần 2, phương pháp cầu nguyện để có hiệu quả. Tất cả các tôn giáo đều khuyên giáo đồ nên cầu nguyện, mà nhân sanh càng tội lỗi điêu linh, thì lại càng phải cầu nguyện. Thánh Gandhi đã nói rằng, tôi chẳng làm một điều chi viên mãn mà không cầu nguyện. Nhà hiền triết Pythagore đã khuyên rằng, khi ngươi khởi công tu luyện, thì nên cầu nguyện thần minh luôn luôn để nhờ ơn giúp sức. Chúa Jesus đã phán rằng, hãy xin sẽ được, hãy tìm sẽ gặp, hãy gõ cửa sẽ mở cho, bởi vì ai xin thì được, ai tìm thì gặp, ai gõ cửa thì được mở. Vậy chúng ta phải cầu nguyện như thế nào để được sự đáp ứng của Thượng Đế và Thần Linh? Muốn cầu nguyện hiệu quả, con người phải có một đời sống đạo hạnh cao thượng, một tín ngưỡng mạnh mẽ, một tinh thần tập trung cao độ, tức là phải có đầy đủ đức tin và kính thành. Nên kinh thi có câu, trời không thân với ai chỉ thân với người hay kính, thần linh không chứng giám cho ai chỉ chứng giám cho người có lòng thành, duy thiên vô thân, khắc kính duy thân.
Thần linh vô thường hưởng vu khắc thành, kinh thi, thiên thái giáp hạ. Cầu nguyện không có nghĩa là ý lại vào thần quyền, mà không chịu cố gắng hết sức mình, cứ cầu xin rồi ngồi yên bất động. Khi cầu nguyện muốn được đáp ứng, thì những điều cầu xin phải vị tha không tư dục, phải thánh thiện, hợp với thiên ý. Nên Đức Pythagore khuyên đệ tử rằng, trong khi cầu nguyện con đừng xin điều gì vị kỷ, thì mới mong đạt được kết quả mỹ mãn. Nho gia có câu, người muốn điều lành, thì trời ác chiều theo, nhân hữu thiện nguyện thiên tất tùng chi. Theo Nho giáo có thể nói cầu nguyện đồng nghĩa với làm điều lành, quan niệm này trong đạo Nho rất rõ ràng. Khi Đức Khổng Tử đau nặng thầy Tư Lộ xin cầu nguyện để Ngài chống khỏi, Ngài trả lời rằng, ta cầu nguyện đã lâu rồi. Ý Ngài nói rằng, chung thân Ngài đã theo lẽ trời làm việc nhân nghĩa, như thế lúc nào Ngài cũng cầu nguyện, chứ không phải như người phàm tục đợi đến khi gặp nguy biến mới nguyện vái làm lành. Khi nguy nguyện vái làm lành, tai qua rồi lại dạ đành phụ vong, trích trong kinh sám hối. Thượng đế luôn luôn ngự trong tâm của mỗi người, nếu lòng dạ tín thành, thì chỉ cần cầu nguyện một cách vắn tắt cũng đủ linh nghiệm, nên Đức Jesus đã phán rằng, khi cầu nguyện chớ thốt lời dông dài, đừng tưởng rằng hễ cầu xin nhiều thì mới được nhận lời, ngươi đừng làm như vậy, vì cha ngươi biết trước người thiếu thốn sự gì trước khi ngươi cầu xin Ngài. Nhiều tôn giáo không thờ phụng hình tượng, không dùng áo mão cân đai khác thường, mà chỉ thờ phụng Thượng Đế trong tâm, nhưng tín đồ lại thực hiện cầu nguyện rất tích cực. Đối với họ sự cầu nguyện cần thiết như hơi thở để sống, nên vẫn tạo cho giáo đồ có một đời sống tâm linh rất cao. Như vậy chúng ta thấy rằng sự cầu nguyện có ẩn tàng phần tâm pháp bên trong rất mầu nhiệm. Trong nhiều lần thuyết giáo về sự cầu nguyện, Đức Hộ Pháp Phạm Công Tắc đã dạy rằng, sự cầu nguyện có cảm ứng với chánh trị thiên liêng, tức là các đấng vô hình. Thuyết đạo tại Báo Ân từ đêm 24 tháng 12 năm Bính Tuất, tức năm 1946. Nên Đức Ngài đã khuyên chúng ta nên cố gắng thành tâm cầu nguyện cho đạo và đời. Từ đây chư chức sắc và chức việc cùng đạo hữu nam nữ gắn thành tâm cầu nguyện cho nền đạo và cơ đời. Thuyết đạo tại đền Thánh đêm 24 tháng 12 năm Bính Tuất, tức năm 1946. Đức Hộ Pháp khuyên chúng ta, khi cầu nguyện hãy đặt trọn tâm hồn và đức tin vững chắc vào Đức Chí Tôn, thì sẽ đạt được kết quả. Chúng ta hãy cầu nguyện để trọn tâm đức chắc chắn nơi Chí Tôn, thì Chí Tôn chẳng hề khi nào hẹp lượng. Thuyết đạo tại đền Thánh đêm 24 tháng 12 năm Đinh Hợi, tức năm 1948. Vì Đức Ngài quả quyết rằng Đức Chí Tôn luôn luôn ở chung với chúng ta, nên chúng ta phải định tâm cầu nguyện để được ban ơn. Bần đạo dám cả quyết rằng giờ phút này Đại Từ Phụ đã ở chung với chúng ta, ấy vậy toàn thể con cái của Ngài định tâm cầu nguyện đặng cho Ngài ban ơn. Thuyết đạo tại đền Thánh đêm 30 tháng 12 năm Tân Mão, tức năm 1952. Cầu nguyện là một bí pháp nhiệm màu, nếu chúng ta đặt hết lòng thành tín vào đó, nên khi thuyết giảng về quyền năng Phật mẫu, Đức Hộ Pháp đã nói về kết quả của sự cầu nguyện, theo kinh nghiệm tâm linh của Đức Ngài như sau. Qua chỉ cho mấy em một bí pháp là khi nào mấy em quá thống khổ, quá đau đớn tâm hồn, mấy em đừng vội sầu thảm, các em quỳ xuống giữa không trung, các em nguyện với bà mẹ thiên liêng ấy một lời cầu nguyện, bần đạo quả quyết rằng bà chẳng khi nào từ chối cùng mấy em, qua thử nghiệm rồi. Thuyết đạo ngày rằm tháng 8 Nhâm Thìn năm 1952 tại Cửu Long Đài. Đức Chí Tôn là đấng cha lành luôn luôn cứu vớt chúng ta. Sự cứu vớt này đôi khi không cần qua trung gian của bất cứ một quyền lực nào, hay hình thức nào, mà chỉ cần một đức tin vững chắc của chính mình đặt để nơi Đức Chí Tôn. Nên khi thuyết giảng về sự cứu rỗi, Đức Hộ Pháp đã dạy rằng, Đức Chí Tôn đã để trong phương pháp cứu rỗi của Ngài đã nói rằng, tội tình các con, dù đầy dẫy nơi mặt địa cầu này, mà đến giờ chót các con biết kêu danh Thầy, thì Thầy đến cứu. Thầy đem bí pháp giải thoát để trong tay các con, đặng cho các con đạt chân pháp mà giải thoát đó vậy.
Kêu danh Thầy là niệm Nam Mô Cao Đài Tiên Ông Đại Bồ Tát Ma Ha Tát. Trích thuyết đạo của Đức Hộ Pháp về con đường thiên liêng hằng sống tại đền Thánh đêm 12 tháng 02 năm Kỷ Sửu, tức ngày 11 tháng 3 năm 1949. Một buổi cầu nguyện đầy đủ ý nghĩa, ngoài sự bày tỏ điều mình mong muốn đang thực hiện, chúng ta có thể xưng tụng, ca ngợi công ơn của Thượng Đế thi thố cho chúng ta, còn hứa với Ngài làm những điều đúng với thiên ý. Cầu nguyện tức là chúng ta còn tự nhắc nhở chính mình nữa. Như vậy sẽ giúp cho tâm hồn chúng ta xa lánh những tư tưởng trần tục, những cảm xúc chán nản tiêu cực, xua đi những cảm nghĩ thấp hèn, thù oán, tham lam, ích kỷ, đang ám ảnh mình trong sinh hoạt hàng ngày, khơi dậy những tư tưởng thanh cao thánh thiện. Chúng ta cầu nguyện là tự đặt mình trong mối hộ tương mật thiết với Thượng Đế, khiến cho sinh lực sống động siêu nhiên và cái quyền năng tối thượng đang ngự trị và điều hành vũ trụ, ý luôn ảnh hưởng và chi phối trong đời sống hàng ngày của chúng ta, rồi từ đó mọi hoạt động của chúng ta sẽ có được sự chỉ đạo chặt chẽ của thiên liêng, khiến cho chúng ta vô hình trung đi đúng theo quỹ đạo của thiên cơ, vì chúng ta luôn có sự quan phòng và phối hợp yểm trợ của Thượng Đế và thần linh. Ngày nay chúng ta đang ở giữa một xã hội mà con người luôn bị cuốn hút với nhịp sống cộng đồng, nên đối với mỗi tín đồ hàng hạ thừa khó có thể sắp xếp thì giờ cố định cho việc công phu, lễ bái tu tập của mình đúng giờ giấc, nên sự cầu nguyện cũng là pháp môn để cho họ có dịp gần gũi với Thượng Đế, đón nhận thần lực, ân điển của Ngài để bồi bổ cho tâm linh. Vì thực hiện cầu nguyện không đòi hỏi những chi tiết lễ nghi phức tạp, phải có giờ giấc nhất định, mà chỉ cần có một tâm hồn vắng lặng hướng về Thượng Đế, thì bất kỳ ở đâu, lúc nào chúng ta cũng có thể thực hiện một cuộc tiếp xúc đối thoại với Ngài và lắng nghe được những huyền âm vi diệu của Ngài. Phần 3. Những tác động nhiệm màu của sự cầu nguyện. Theo kinh nghiệm tâm linh của nhiều nhà thần học cho biết, nếu một câu đặc biệt nào đó được duy trì liên tục trong một thời gian, chắc chắn nó sẽ chạm sâu vào cung bậc ẩn tàng sâu thẳm, đúng nơi mà chúng ta đang cần để kích thích nhiều tư tưởng tích cực, đồng thời dư động đến tâm tư cùng khối huệ quang luôn luôn chực bùng lên trong nội tâm của con người. Cũng tương tự như vậy, trong khi đề lời tựa quyển giáo lý đại đạo tam kỳ phổ độ của Ngài Tiếp Pháp Trưng Văn Tràng, giáo sư Nguyễn Đăng Thục khoa trưởng Đại học Văn khoa Sài Gòn đã viết rằng: một đạo sĩ danh tiếng Ấn Độ bảo, nếu ai ngồi trong một hang núi hẻo lánh, ngày đêm tâm tâm niệm niệm một ý niệm, thì ý niệm đó sẽ tập trung hết năng lực tinh thần, trở nên một ý tưởng lực xuyên sơn quá hải, như một điện lực sẽ tràn vào xã hội, tiềm nhập vào những tâm hồn đồng điệu, như tia chớp bắt vào ngọn thu lôi, mà ảnh hưởng tất cả. Ngoài ra sự lặp đi lặp lại một lời nguyện cầu, còn là một mệnh lệnh ban cho xác thân. Nếu miệng luôn luôn cầu mong những điều tốt lành, thì thân thể cũng sẽ tuân hành làm điều tốt lành. Mà ngoài miệng cầu những lời ác độc, dù là mình cầu cho người khác, nhưng thân thể mình cũng tự động làm theo, như một quán lực, ngoài sự kiểm soát của tri thức, thật là nguy hiểm. Vì người xưa có câu, thần khẩu buộc xác phàm. Nên trong bí pháp ngôn ngữ và phương pháp lập ngôn Đức Hộ Pháp đã khuyên chúng ta phải cẩn trọng giữ gìn lời nói, chớ nói đến những điều xui xẻo, dù là chỉ để khuyên lơn nhắc nhở cho người khác. Mỗi lời nói ra là phải thật chân chánh, dễ thương và hữu ích. Nếu không hội đủ 3 yếu tố đó, thì nên giới khẩu, tức là làm thinh, là tốt nhất. Tất cả các hiện tượng nêu trên theo giải thích của khoa yoga thượng thừa, thì con người có một luồng hỏa xạ, Kundalini, nằm cuộn khúc ở đốt xương sống vùng eo lưng của cơ thể tương đương với đám rối thần kinh vùng huyệt mạng môn của khoa châm cứu học. Con rắn lửa này nhờ thiền định, cầu nguyện sẽ thức tỉnh nó trường lên lần lần cho đến đỉnh đầu, thì con người sẽ đạt được sự minh triết thiên liêng. Lúc ấy một luồng năng lượng khủng khiếp sẽ tràn dâng trong khắp cơ thể, khiến con người có được những quyền năng siêu phàm. Ở con người mỗi lần cầu thành tâm nhất, mỗi câu nguyện mãnh liệt nhất, mỗi ám ảnh thường xuyên nhất, đều có cơ khai triển sự hoạt đô in của luồng hỏa xạ này.
Luồng hỏa xa này cũng có thể được lay động dậy bởi một chấn thương dữ dội nào đó, và nó sẽ xuất hiện những hoạt đô in siêu việt trên một lĩnh vực nào đó. Nên chúng ta thường thấy có những người không hề tu luyện, bỗng dưng bị một tai nạn, đưa tới một thương tật, làm cho họ đạt được những phép thần thông kỳ diệu, mà đối với khoa học duy lý không thể giải thích được. Luồng hỏa xa này có thể gọi là thần lực hay điểm linh quan của Thương Đế ban cho con người, nên sự đáp ứng của những lời cầu nguyện ngoài quyền năng thần lực từ cõi trên, nó còn được hỗ trợ trực tiếp của Thượng Đế nằm ngay trong con người. Vì mỗi người ví như một dòng nước, một con sóng, trong cái đại dương vô biên của tri thức và quyền năng, nên có thể nói những khát vọng và nhu cầu chính đáng phát xuất nơi con người, thì phương tiện thỏa mãn cũng chính ở nơi con người. Bởi thế chúng ta thường thấy đối với một bệnh nhân được lành bệnh nhờ lời nguyện cầu tại một đền điện nào đó, sự chữa lành này không chỉ nhờ thần lực của Thượng Đế hoặc thần linh từ cõi trên, xúc động một cách quá dễ dãi trước lời nguyện cầu, vì mục đích cá nhân của họ, mà ra tay ban phép lành tế đội cho họ lành bệnh, mà chính yếu là do điểm linh quan của Thượng Đế, hay có thể nói chính Thượng Đế ngự từ bên trong họ. Theo yoga là cái năng lực vô biên của luồng hỏa xà trong họ đã được lay tỉnh bởi cường độ mãnh liệt của đức tin phát xuất từ tâm linh của chính họ, toát ra trong lời nguyện cầu của họ đã độ trì phù hộ cho họ. Phần 4. Kết luận. Tóm lại, một lời cầu nguyện chân thành tha thiết sẽ động viên được hai nguồn thần lực, một từ bên kia cõi ý thức, một từ bên trong cõi tâm thức, tương tác với nhau. Ngay trong khi dạy về chấp bút, Đức Chí Tôn đã nói rằng, một phần của con, một phần của thầy Hiệp Nát, mới thấu đáo càn khôn tinh thông vạn vật, trích trong Thánh Ngôn Hiệp Tuyển quyển 1, trang 6. Một khi con người đạt được sự hợp nhất này, thì không những tự chế ngự, điều chỉnh bệnh tật và đau đớn, cũng như đạt được một sự thỏa mãn rất chính đáng những nhu cầu của chính mình, mà còn hộ trì cho cả những người khác nữa. Theo quan niệm của các nhà huyền học, thì tất cả những bệnh tật, rủi ro, tai nạn là do sự yếu kém thần lúc từ chính trong nội thân của mình. Nên người chân tu họ có thể lập lại sự quân bình này, họ tự điều động lấy chỗ thừa bù vào chỗ thiếu. Hơn nữa, tất cả nguồn thần lực tà hay chánh đều có thể lan truyền từ người này sang người khác, nên chúng ta thường thấy các hiện tượng chữa bệnh từ xa, hay sự cầu nguyện hộ trì cho mọi người khác, là một đặc trưng của những người đã có một thần lực mạnh mẽ. Cơ chế vận hành của nó giống như một hiện tượng cảm ứng điện từ, tạo ra những dao động quang bức và cộng hưởng. Sự chuyển di thần lực này, nếu tạo ra một ảnh hưởng lớn, thì có thể gần như sai khiến diêu động được những người thụ cảm. Chúng ta thường thấy các nhà thôi miên, hoặc các nhà chữa bệnh bằng năng lượng sinh học, hay một vị giáo chủ, một nhà tiên tri, thậm chí ở các nhà chính trị lỗi lạc, họ đều có những khả năng phóng xuất nguồn thần lực này một cách mạnh mẽ, nhằm tạo một sự dao động đến những người thụ cảm, khiến người ấy phải nâng thần lực của mình lên mức ngang bằng cùng một tần số, để có được một sự cộng hưởng, tức là thỏa mãn các nhu cầu mà họ đang mong mỏi. Đó là tất cả hiện tượng đáp ứng lại những lời cầu nguyện của cá nhân, hoặc tập thể cho chính mình, hay cho những người chung quanh. Chúng ta thường thấy ở những người có quyền năng, hay làm phép lạ, kể cả chánh đạo hay tà giáo, như những người chữa bệnh bằng đức tin, bằng năng lượng, hay bằng tinh thần, bằng thôi miên hay pháp thuật, của các pháp sư, phù thủy, thầy mo, đều là những người có khả năng điều khiển nguồn thần lực này nhiều hay ít, yếu hay mạnh, là do nơi công phu luyện tập, hoặc do bẩm sinh ngẫu nhiên. Thật ra đứng về mặt trực quan mà nói như vậy, chứ theo đạo học, thì họ đã thừa hưởng kết quả luyện tập của nhiều tiền kiếp lưu truyền lại. Nếu những khối điển quang hay thần lực này thanh khiết, thì hành tàng chánh đạo, còn nếu mang nhiều trược khí, thì chắc chắn pháp thuật sẽ thiên về tà linh. Tất cả những dẫn chứng nêu trên, cho chúng ta tin tưởng rằng, khi một người có lòng kính thành một đức tin mạnh mẽ, thì lúc cầu nguyên tức là lúc vận hành diêu động khối thần lực mạnh mẽ hợp nhất giữa trời và người.